rộn ràng niềm vui, con Thiên Chúa sinh ra đời. Này người trần ơi, mau ta cùng nhau đi tới, cùng quỳ lặng ngắm Chúa giáng thế, xin chốn Bethlehem trong đơn côi, nhưng đến ân ban cho muôn nơi mùa xuân cứu rỗi. Và cùng thờ kinh Chúa giáng thế, dâng hết tâm tư đang gieo vui, xin Chúa ân ban cho muôn nơi chưa chan ơn trời. Lạy Chúa trời, xin tới giúp con. Muôn lạy Chúa, xin mong phù trợ. Vinh danh Chúa Cha và Chúa Con, cùng vinh danh Thánh Thần Thiên Chúa. Từ muôn đời và chính hiện nay, luôn mãi đến thiên thu văn đại. Amen. Alleluia. Lạy Chúa, xin thương xót chúng con. Vì chúng con đã xung phạm đến Chúa. Lạy Chúa, xin tỏ lòng từ bi Chúa cho chúng con. Và ban ơn cứu độ cho chúng con. Xin Thiên Chúa toàn năng thương xót tha tội, và dẫn đưa chúng ta đến sự sống đời đời. Amen. Đêm tôi xuống dần trên cõi thế, đoàn con chạy đến Chúa càn khôn. Ngàn muôn ơn thánh xin đổ xuống, giữ gìn chúng con cả xác hồn. Mơ thấy Chúa trời lòng nguyên ương, thầm mong càng nghiêm đông ngộ ngôn. Vầng đông lâm lo trên trời thân, sẽ hát mừng ngày không nhận quân. Ban xuống chuỗi ngày đầy sương sông, bồi thêm sinh khi kéo tàn phai. Chập chờn bóng tôi gieo sợ hãi, xin hãy đốt lên lửa sáng ngời. Đồng thanh ca tụng Cha hằng hữu, và thanh tử ngày đang phùng sinh. Thần linh thanh ai ơn phù trợ, muôn thu ngàn đời mai hiên vinh. Nương canh Chúa, bạn không xa canh hãy hồn đêm vắng. Hỡi ai nương tựa đấng tối cao, và núp bóng đấng quyền năng tuyệt đối, hãy thưa với Chúa rằng: Lạy Thiên Chúa, Ngài là nơi con đau ân, là đồn lũy chờ che, con tin tưởng vào Ngài. Chính Chúa gìn giữ bạn khỏi lưới kế thù dâm, khỏi tay ương tàn không. Chúa phù trì che chở, dưới cánh người bạn có Chúa ân thân. Lòng Chúa tin chung là khiến che thuận đỡ. Bạn không sợ cánh hãy hùng lên phong, hay mùi tên bay giữa ban ngày. Cả dình khi hoành hành trong đêm tối, cả ôn thần sáng hai lúc ban trưa. Dù ta hứa con ngàn người quy ngã, dù hai bên có chết cả vạn người, riêng phần ban tuyệt nhiên không hề hân. Mơ ban coi ban liền thấy rõ, thế nào là số phận ban ân nhân. Vì ban có Chúa làm nơi trú ẩn, có đơn tôi ta làm chỗ nương thân. Bạn sẽ không gặp điều ăn hại, và tai ương không bén mang tới nhà. Bởi chân người truyền cho thiên sứ, giữ gìn bạn trên khắp nẻo đường. Và thiên sứ sẽ tay đỡ tay nâng, cho bạn khỏi vấn chân vào đâu. Bạn
kẻ gắn bó cùng ta sẽ được ơn giải thoát, người nhân biết danh ta sẽ được sức phù trì. Khi kêu đến ta liền đáp lại, lúc ngặt nghèo có ta ở kề bên. Ta giải cứu và ban nhiều vinh dự cho sống lâu tuổi thọ dư đầy, và hương ơn cứu độ ta ban. Vinh danh Chúa Cha và Chúa Con, cùng vinh danh Thánh Thần Thiên Chúa. Từ muôn đời và chính hiện nay, luôn mãi đêm thiên thu vạn đài. Amen. Nương cánh Chúa, bạn không sợ cánh hãi hùng đêm vắng. Lời Chúa trong thơ thứ nhất của Thánh Phêrô Tông Đồ. Anh em hãy sống tiết độ và tỉnh thức, vì ma quỷ thù địch của anh em như sư tử cầm thép rảo quanh tìm mồi cắn xé. Anh em hãy đứng vững trong đức tin mà chống cự. Trong tay Ngài lạy Chúa, con xin phó thác hồn con. Trong tay Ngài lạy Chúa, con xin phó thác hồn con. Ngài đã cứu chuộc chúng con, lạy Chúa trời thành tim. Con xin phó thác hồn con. Vinh danh Chúa Cha và Chúa Con, cùng vinh danh Thánh Thần Thiên Chúa. Trong tay Ngài lạy Chúa, con xin phó thác hồn con. Lạy Chúa, lúc chúng con còn thương, xin Ngài cứu vớt cho. Khi chúng con đang ngủ, xin Chúa cùng giữ gìn, để cùng thức tỉnh với Đức Kitô và nghỉ ngơi an bình. Muôn lạy Chúa, giờ đây theo lời Ngài đã hứa, xin để tôi tớ này được an bình ra đi. Vì chính mắt con đường thấy ơn cứu độ Chúa đã dành sẵn cho muôn dân, đó là ánh sáng soi đường cho dân ngoài, là vinh quang của Israel dân Ngài. Vinh danh Chúa Cha và Chúa Con, cùng vinh danh Thánh Thần Thiên Chúa. Từ muôn đời và chính hiện nay, luôn mãi đến thiên thu vạn đại. Amen. Lạy Chúa, lúc chúng con còn thương, xin Ngài cứu vớt cho. Khi chúng con đang ngủ, xin Chúa cùng giữ gìn, để cùng thức tỉnh với Đức Kitô và nghỉ ngơi an bình. Chúng ta dâng lời cầu nguyện. Lạy Chúa, xin thương chiếu rải ánh sáng Chúa và bóng tối đêm nay, và ban cho chúng con là con cái Chúa được nghỉ ngơi an lành, để nhân danh Chúa chúng con được vui mừng thức dậy hưởng ánh quang ngày mới. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Amen. Xin Thiên Chúa toàn năng cho ta qua một đêm yên ổn, và giờ sau hết được chết lành. Amen. Lạy mầu nghi cao cả, xin dường Chúa cứu đời, là cửa trời rộng mơ, ngôi sao biển sáng ngời. Xin mẹ thương cứu trợ, kẻ lỡ bước xa chân, đang tìm tay nâng đỡ, mà
thiên đình, đấng tạo thành nên mẹ, trước sau vẫn khiết chính, ôi lạ lùng khôn vi. Làm đi em mừng hân, xin bên những lời chào, và giữ tình thương son, đoàn tôi lối quỳ tâu. Kính thân người, ngàn câu chúc vinh muôn đời, kết nên từ niềm tin đoàn con muôn nơi. Nguyện người đổi mới khắp thế giới bằng nguồn tình yêu luôn không vơi, để trần hoàn luôn sáng trong đẹp tươi. Mừng tàng niềm vui con Thiên Chúa sinh ra đời, ngày người trần ơi mau ta cùng nhau đi tới, cùng quỳ lặng ngắm Chúa giáng thế, sinh chốn Bethlehem trong đơn côi, nhưng đến ân ban cho muôn nơi mùa xuân cứu rỗi. Và cùng thờ kinh đấng giáng thế, dâng hết tâm tư đang gieo vui, xin Chúa ân ban cho muôn nơi Chúa chan ơn trời. Nào cùng thờ kinh Chúa giáng thế, dâng hết tâm tư đang gieo vui, xin Chúa ân ban cho muôn nơi Chúa chan ơn trời. Nào cùng thờ kinh Chúa giáng thế, dâng hết tâm tư đang gieo vui, xin Chúa ân ban cho muôn nơi Chúa chan ơn trời.